Rằm tháng bảy là ngày con Phật về với nhau lòng rất hân hoan, nhắc nhau hành hiếu chăm ngoan, dặn nhau cuộc sống vẹn toàn nghĩa ân. Giữa thế giới muôn phần khăn khó, thân phận người bé nhỏ tầm thường, nếu không biết sống yêu thương, chỉ còn lại đó con đường khổ đau. Xin theo Phật tìm cầu giác ngộ, với ước mong cứu độ chúng sinh, pháp màu vô ngã thanh bình, từ bi trí tuệ câu kinh nhiệm màu. Xin gửi đến tinh cầu kỳ diệu, lòng biết ơn của triệu tấm lòng, nước về từ những dòng sông, gió về từ những cánh đồng xa xăm. Trên mặt đất hạt mầm vương dày, trên mắt người nhìn thấy tương lai. Trời cao biển rộng sông dài, chở che cuộc sống muôn loài thân thương. Rừng xanh thẳm thiên đường hạ giới, nơi cội nguồn phát khởi con người, chim bay thú chạy lá tươi, người cho người những tiếng cười hân hoan. Bầu khí quyển bảo toàn sự sống, gió đem về những bóng mây hồng, mưa tuôn trên khắp ruộng đồng, sớm xuân nắng đẹp, chiều đông sương mờ, đêm chân chân trăng mơ đầu núi, dưới chân đồi dòng suối uốn quanh, sông reo bờ cát biển xanh, ven hồ nước mát đất lành hoa rơi. Ôi trái đất nghìn đời như thế, yêu muôn loài như mẹ yêu con, bao dung độ lượng sắc son, dầu bao dấu bể mỏi mòn không phai. Nhưng người đã đổi thay tất cả, tự mình gây tai họa cho mình, tham lam thù hận chiến tranh, đang yên bình bỗng biến thành khổ đau. Mấy người biết u sầu than khóc, khi thấy rừng tan tóc hoang tàn, suối khô cạn giữa đại ngàn, nắng soi tìm lại màu xanh chẳng còn. Vì hướng thụ người bon rút hết, những tài nguyên cạn kiệt thiên nhiên, làm cho khi quyền nóng lên,
làm cho người cất tiếng rên đêm trường. Xe nhà khói trên đường mù mịt, càng đi nhiều càng giết lẫn nhau. Điện đèn phung phí đêm thâu, biết đâu trái đất bạc màu sắc sơ. Băng tan chảy hai bờ địa cực, biển dâng lên xóa mất ruộng vườn. Rất nhiều bệnh tật tai ương, bỗng nhiên xuất hiện khó lường trước sau. Ai thấu hiểu nỗi đau của đất, bởi vì đau biến mất màu xanh. Vì đau sức nóng tăng nhanh, vì đau sông cạn cây cành khô khăn. Hãy gấp lại muôn ngàn tiếng hát, nói lên lời khao khát yêu thương. Tặng cho sông núi đại dương, tặng cho rừng thầm thiên đường trần gian. Xin cúi xuống biết ơn trái đất, với tâm lòng chân thật thiết tha. Ngước nhìn mây nước bao la, càng yêu quý lắm ngôi nhà của nhau. Xin hãy hứa với nhau son sắt, sẽ giữ gìn trái đất thiêng liêng. Bỏ đi ích kỷ tư riêng, bỏ đi thù hận ưu phiền tham lam. Sống đơn giản không làm tổn hại đến thiên nhiên, vĩ đại dấu yêu. Không phung phí chẳng dùng nhiều, áo cơm điện nước mọi điều chung quanh. Bao công sức để dành tu tập, vượt khỏi vòng ngã chấp trầm luân. Yêu thương vạn loài xa gần, chúng sinh mãi mãi vẫn cần có nhau. Xin tinh tấn chuyên sâu thiền định, hiểu sát thân bản tính vô thường. Có gì đâm luyến vấn vương, tiếc gì giấc mộng đêm trường hư vô. Lòng kinh Phật không bờ không bến, từ nghìn xưa mãi đến nghìn sau. Một lòng ghi khắc ơn sâu, thiên liên chân pháp khổ sầu biến tan. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.